Vậy ra đấy rồi. À ở yên nhà đi, mày đi có bước ra khỏi cửa nữa. Không phải tắm đâu. Tao vừa nghe thấy cái thằng gà thịt. Thằng Đại vừa mua xong rồi. Không được mấy cân, đang không bụng ấy. Đang không bụng được mấy cân. Không được có 2 cân thôi à? Em luộc rồi. Luộc xong rồi. Đi lấy ghế nó chán. Bây giờ cái thằng gà thịt đi đâu? Lấy trên rồi. Ở nhà đỉnh kêu đâu một cái nhưng mà lạnh đéo ai lấy được. Hả? Giảm cân gì? Ăn để lấy động lực giảm cân gì? Ăn tiếp để lấy động lực giảm cân. Gì? Tao lên chắc tầm này chắc 70 cân đấy, chưa tao để lên cân. Ông em mua bánh thôi à? Tao 40.000 đó. Chở con ăn đâu hết sạch rồi. Chăng Điều mấy nó quen. mẹ sai lộc đấy. Tròn 1 cân này. Chở lục tàu như cái. Rồi lục tàu này. Tàu gì? Cái kia là tàu. Để trang xía. Trang phải chở Cậu quỷ cắt cây vô tủ. Cắt cái này phải. Cái này đi này. Cái người nó lạnh lắm rồi, nó mua nhanh cho nó về. Nó chuẩn đi yêu ha. Bữa nào mà tao bị rồi coi nhà này. Con tôi chỉ tao đi tao với nhà này. Không, tao ra phải trên đống tàu nha. Ở dưới coi nhà có một ba. Đống tàu ra phải trên nha. Đống tàu gì? Tao đang mà Sáng nay vừa lấy một con mà. cú tỏ tao á. Nó nhìn vào người nó lắc bãi rồi. Đây ôm dưa. Bắt thế luôn đấy. Ô, cái bà Minh này hôm nay mua con cá là kêu Minh là đi bóc măng một bữa bỏ không vô. Tiếp thừa nhà đi à. Ra nổ nhà tốt nhà nó nổ nhà ở khu nhà. Ba tỷ hả? Bao nhiêu giờ con này làm gì? Hai con bé. Bao nhiêu? 50.000 giờ lấy. Cái vào 50.000 lấy cài. Ôi giời. Cái bà này máu đi làm rồi. À luôn. Lên lên
Là nhớ tí của ông Trung à? Đói tí lại về à? Đúng rồi. Có mua cả đâu. Đây, tiền đây. Có cả quà. Tiền to. Đây gì? Tiền bé. Chẳng phải như thế rồi bán họ mua cá về chứ mua một con. Tao mình chỉ ăn. Không mua bao giờ nó xin cái nào. Tao chỉ xin. Bán tao cao phải là cao chế nha. Giao tài. Cái này đi nữa nó chết à? Bà 30.000 thôi nha. Mua cho tao ấy đùa 30.000. Hả, liệu đi nước chết không? Chắc không chết đâu chị. Lấy cả nước là chị vì nước sống. Lấy cả nước à? Nếu bị ấy thì vậy à? Cam cải tiêu. Ồ, ai bảo mà kéo ra. Đây rồi. Rồi. Đâu? Ôi. Sao? Tối đi là cái tối. Đi lên trên thôi ăn.